Rồi bắt đầu rồi. Bài đi. Ôi giời ơi. Bắt đầu rồi, thôi thoải mái đi. Ôi sáng hết cỡ nhỉ? Hết cỡ rồi. Biết tiếng nào luôn. Em không biết viết chữ nào. Em biết đọc thôi, đọc sơ sơ đấy. Biết viết thì sư sư, viết cũng sư sư luôn. Chị ở cái quán là ai trả lời tin nhắn chị luôn đúng không? Ôi trời, mồm quá là mồm mà lên anh mà lên là anh phải khóc đấy. Đấy, có một thanh đầu tiên này. Spidey. Meet the Spidey. Đây là ít thì nhỉ? Từ từ chứ, phải từ từ chứ, phải khả nói ngưng chứ. Chừng ý trải. Rồi, đi ăn. Đấy, cầm lăng tắt phố mà nè. Ship mông leo này. Để tắt lên. Đấy. Chị Thanh ơi, ừ? Chứ thử mặt em giờ nhăn nhiều quá như là gì kia. Sửa đi, ôi sửa đi luôn khác đó. Hà khôn leo này, Hà khôn hốt khôn leo này, đấy. Biết nói sơ sơ rồi. Lại nói đi em. Em không biết nói sơ sơ thôi. Nhưng thật ra mình là mình không biết nói gì hết. Chị nói đâu kìa. Đây. Em chị biết nói đâu. Đấy, chết khôn. Chà, sơ bài đi. Tu kha sồn chày hạc tắt hổm bò đấy. Người Lào luôn định nhỉ. Ủa, người ta nói người ta bảo chị nói mẹ những người Việt nói tiếng Lào. Đẹp thế này. Đúng kiểu rồi đấy. Đúng. Đúng. Nhưng mà đây đang sấy. Không sấy thì nó xẹp nó cái kiểu trong hình chị đưa ấy. À. Được. Thế cũng được. Đi chơi đâu xong mình sấy lên. Còn ở nhà thì mình thế này. Nhi lục kha khôn ngam sủn chay bố nó. Thế mà em có biết tiếng Lào nhỉ? Đúng rồi đấy. Cái này có một bạn nhỉ? Bạn chưa nói. Ngoài kia thì cứ một bạn. Chuyên gia luôn, professional luôn. Mà bạn này còn em đông thế thì... Có tỉnh được không? Chị thấy ngày nào đông. Đến chả có nào. Có hôm mà đi cắt tóc thôi mà 10 lần ra đây chắc 10 lần. 8 người rồi đấy. Có hôm mình đấy, pẹt khôn leo. Spy đi pẹt khôn ngang. Ôi em, người ta chạy luôn đi. Sợ, em ngại lên đi một kia. Lúc 2 cầm năng tắt phổm nó. Tắt phổm săn. Nhăn tắt sư sư và đẩy ngam lái lẹo. Kevin Yến à. Đi chơi hết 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 vòng nha đồng chí. Đồng chí Yến. Này còn bảo có lịch đi chơi. Nghe thế. Phổm nhăng tắt là nhăng bố hịt nhắng rồi ngàm leo nè. Khư Đa La Lào lại đó. Mẫu Lào rồi đấy. Anh chỉ cần dập phù một lớp, dập phù một lớp.